Go ahead and just, all right, let me go ahead and share my screen. Okay. Can we see the slides okay? I can. You can. Dr. Nguyen, are you able to see it okay? Please wait a moment. I cannot hear you clearly. Oh, no problem. Dr. Robert, can you speak Vietnamese? I think you Yes, can, right? yes, absolutely. Yeah, yeah, vâng. Rồi Thiên Lý sẽ giới thiệu in a second. But bác sĩ Nguyễn, can you see, bác sĩ có thấy cái slide come back? See? Rất rõ, rất rõ. Oh, okay. All right. Wait, Thiên Lý sẽ bắt đầu ha. So, thank you everyone. It's an honor to be here with everyone here today. My name is Lee Huang Roberts, and I'm the associate staff in urology, specifically in female reconstruction at Cleveland Clinic. I want to thank Dr. Nguyen and IVU Med for giving me this opportunity to talk to you about a really important subject, which is pelvic floor dysfunction, interstitial cystitis. From this talk, I hope that this is going to generate great discussion, but more importantly, be an exchange of ideas. And so to that end, I will be speaking both in Vietnamese and English. But if there's any questions, please put the questions in the chat and I'm happy to answer them. So xin kính chào quý vị, tôi tên là bác sĩ Hoàng Ngọc Thiên Lý và tôi là bác sĩ về khoa tiết niệu chuyên môn về tái tạo cơ quan sinh sản cho phụ nữ. Cảm ơn bác sĩ Nguyễn và IVU Med đã cho tôi sự vinh dự này để đến thuyết trình về một chủ đề quan trọng, đó là về hội chứng rối loạn cơ sàn chậu và viêm bàng quang kẽ. Thiên Lý mong là đây là một dịp để cho mình trao đổi ý kiến và thảo luận với nhau. Và với mục đích đó thì Thiên Lý sẽ vừa nói tiếng Anh rồi sau đó sẽ nói tiếng Việt. Nhưng nếu các bác sĩ có những câu hỏi thì xin viết vô chat nha. Rồi Thiên Lý sẽ trả lời sau cái thuyết trình. I have nothing to disclose. So a little bit about myself. I am currently in Cleveland, Ohio, which is one of the northern states in the US. Tôi xin chia sẻ một chút về bản thân. Hiện tại tôi đang ở thành phố Cleveland thuộc tiểu bang Ohio, miền Bắc nước Mỹ. However, I was actually born in Vietnam, and as a young child, I immigrated over to Texas. Tuy nhiên, tôi sinh ra tại Việt Nam và qua Mỹ định cư khi còn nhỏ. I went to school, medical school down in Houston at UT Houston and was there for my urology residency. Tôi đi học y khoa tại thành phố Houston, rồi sau đó tôi học chuyên ngành về khoa tiết niệu tại UT Houston. I then went up to Michigan at Beaumont Hospital to train for another 2 years in female reconstruction. Để học thêm về chuyên môn tái tạo cơ quan sinh sản cho phụ nữ, tôi lên Michigan và học thêm 2 năm. And now currently I am in Cleveland and am honored to be part of the faculty here at Cleveland Clinic. Hiện tại tôi đang làm việc ở nhà thương Cleveland Clinic. So the agenda for today is that we're going to be speaking about chronic pelvic pain syndrome, but specifically on interstitial cystitis and pelvic floor dysfunction. Chương trình hôm nay sẽ nói về hội chứng đau vùng chậu, nhưng tiêu điểm là về viêm bàng quang kẽ và hội chứng rối loạn sàn chậu. So I present a patient, 65 years old, who comes in and reports having to go to the restroom every 30 minutes with a sense of urgency. She voids 10 times a night, but mainly her main issue is the pelvic pain, a 7 out of 10 pain that improves with voiding. No burning when voiding or no pain with sex, and this has been going on for about 6 months. Bây giờ tôi sẽ trình bày về trường hợp của một bệnh nhân 65 tuổi, phàn nàn rằng bệnh nhân đi tiểu gấp mỗi 30 phút và 10 lần mỗi đêm. Bệnh nhân đau vùng xương chậu nhưng cải thiện sau khi tiểu tiện. Bệnh nhân không đau buốt khi đi tiểu và không đau khi giao hợp. Các triệu chứng bắt đầu chừng 6 tháng trước. Upon evaluation, her urine culture is negative and her post-void residual is minimal.
xét nghiệm nước tiểu âm tính và sau khi đi tiểu thì chỉ còn lại 13 ml trong bàng quang. On physical exam, we see that her sensation and reflex is intact. There's no vulvar pain, no prolapse. It is well estrogenized, and no pelvic floor tenderness except for at 12 o'clock, which is where the bladder is. Khi khám sức khỏe định kỳ thấy rằng cảm giác và phản xạ tốt, âm hộ không đau, không xa tử cung, không đau sàn chậu, ngoài trừ tại hướng 12 giờ ở chỗ bàng quang. And so in our differential diagnosis, we could start thinking about a few things. Is it overactive bladder, urinary tract infection, urinary retention, or chronic pelvic pain? Dựa trên những triệu chứng này, chẩn đoán phân biệt gồm có bàng quang hoạt động quá mức, nhiễm trùng đường tiểu, lưu giữ nước tiểu, hay là hội chứng đau vùng chậu. However, based on her symptoms, if we zone in, we see that her main issue is that it's pelvic pain that's causing her urinary symptoms. So it's probably not overactive bladder. She has a urine culture that are negative, and then her post-void residual is minimal, so she probably doesn't have urinary retention. Tuy nhiên, bởi vì bệnh nhân này than phiền nhiều nhất về đau sàn chậu nên nguyên nhân không phải là bàng quang hoạt động quá mức. Hơn thế nữa, vì xét nghiệm nước tiểu âm tính và số lượng nhỏ trong bàng quang sau khi tiểu tiện, nên cũng không phải là nhiễm trùng bàng quang hay lưu giữ nước tiểu. So chronic pelvic pain is, per the AUA, defined as having chronic pelvic pain for men or women that has low urinary tract symptoms, sexual symptoms, bowel symptoms, or gynecological symptoms. Dựa theo EUA, hội chứng đau vùng chậu là cơn đau mãn tính ở các cấu trúc liên quan đến xương chậu của cả nam và nữ với các triệu chứng về đường tiết niệu, tình dục, ruột, sàn chậu hoặc phụ khoa. So when we're thinking about chronic pelvic pain, there's many etiologies, one of which could be the bladder, so-called interstitial cystitis, reproductive organs like endometriosis or chronic prostatitis, irritable bowel syndrome, pudendal neuralgia, or even pelvic floor muscle dysfunction. Có rất nhiều nguyên nhân của hội chứng đau vùng chậu như viêm bàng quang kẽ, lạc nội mạc tử cung, viêm tuyến tiền liệt, hội chứng ruột kích thích, đau dây thần kinh pudendal, hay là rối loạn chức năng cơ sàn chậu. For today, though, we will be focusing on these two specific topics. Nhưng hôm nay chúng ta sẽ tập trung vào hai chủ đề này. Now, I want to bring up the idea that sometimes patients that come in with interstitial cystitis may actually have pelvic floor muscle dysfunction, or that one can lead to the other. So it's very important for us as clinicians to know that. Khi nghĩ đến viêm bàng quang kẽ và hội chứng rối loạn cơ sàn chậu, không nên tách biệt hai bệnh này bởi vì viêm bàng quang cũng có thể gây nên rối loạn cơ sàn chậu. For this patient, looking at her symptoms with the pain and everything, most likely she has interstitial cystitis. And as you can see here, this is the definition per AUA. Bệnh nhân này có thể bị viêm bàng quang kẽ theo dịch nghĩa của AUA. So the pathophysiology, how does this happen? Well, there's many hypotheses, one of which is the dysfunctional urothelium or the gag layer being injured. Another one is the hypothesis that perhaps this is an allergic reaction with a mast cell mediated mechanism. If it's an autoimmune disorder or even an autonomic dysfunction. Có nhiều giải thuyết về sinh lý bệnh của bệnh này như suy giảm chức năng urothelium hay là lớp gag bị chấn thương, bị dị ứng hay là có nhiều tế bào mast cell trong bàng quang, có thể liên quan tới tự miễn dịch hay là rối loạn chức năng thần kinh tự trị.
So looking at the AUA and the guidelines, what we first have to do is looking at the basic assessment. And of course, this is everything that we just already did. Dựa theo hướng dẫn của AUA, nếu bệnh nhân có những triệu chứng như đã trình bày, mình nên kiểm tra những gì liệt kê ở đây. Of course, if there's any complications such as concerning for endometriosis, the PVR is a little high, any concern at all, it is a good idea to do further testing with imaging, cystoscopy, or urodynamics, or others listed here. Nếu triệu chứng không đơn giản, mình nên có những nghiệm khác như chụp hình CT hay là nội soi bàng quang, vân vân. Now, if the patient has any urinary tract infection, of course, we should treat that and then reassess the symptoms. Nếu bệnh nhân có triệu chứng nhiễm trùng đường tiểu, mình nên dĩ nhiên là chữa trị trước tiên. For some groups of patients, though, there might be higher suspicion of Hunner's lesion, and usually these are the patients who are older, greater than 50 years old. Có một số nhóm bệnh nhân đặc biệt, mình nên để ý rằng bệnh nhân có thể bị vết loét Hunner's trong bàng quang và mình nên kiểm tra. So Hunner's lesion, they're considered ulcers in the bladder that is typically described as having a central scarring with redness around. It only really occurs in maybe 5 to 10% of IC cases. It happens in older patients greater than 50, has typically a rapid onset with a markedly reduced bladder capacity. Usually patients don't report a lot of systemic symptoms nor pelvic floor dysfunction. And so when you direct the therapy towards the bladder, they respond very well. And of course, these patients that have non-Hunner's lesion IC typically do not progress to having Hunner's lesion. Vết loét Hunner như thấy trong hình chỉ có thấy trong chừng 5 tới 10% bệnh nhân với viêm bàng quang kẽ. Vết loét Hunner như thấy trong hình thường với bệnh nhân hơn 50 tuổi. Triệu chứng phát triển nhanh, các triệu chứng thường về bàng quang chứ không về cơ sàn chậu. Nên nếu mình điều trị bàng quang thì bệnh nhân có thể cảm thấy tốt hơn. So what do you do? So first thing is you would do cystoscopy, and at that time you can do hydrodistension with the low pressure and a low amount of time, typically less than 10 minutes. You can then measure the bladder capacity at that time, and if you see any of the Hunner's lesion, you should fulgurate or inject triamcinolone at the lesions. Điều trị trước tiên là soi bàng quang và ứ nước bàng quang với sức ép thấp trong thời gian ngắn. Lúc đó cũng có thể đo lượng dung tích bàng quang. Nếu thấy vết loét Hunner's nên đốt cháy hay tiêm thuốc triamcinolone. According to the study, they showed that if you were to fulgurate or inject, you have over 81 to 91% of patients can improve with just these procedures itself. Trong nghiên cứu này cho thấy rằng nếu đốt hay tiêm thuốc thì 81 tới 91% bệnh nhân sẽ thấy triệu chứng cải thiện hơn. Now, if patients say that their symptoms do not go away or that they have recurrent symptoms, one option is to start them on cyclosporin. Nếu triệu chứng không cải thiện hay trở lại thì có thể bắt đầu thuốc cyclosporin. Cyclosporin is typically an immunosuppression that is given from a dose of 2 to 4 mg per kg, but for IC, we typically use a lower dose. And so we usually do 100 milligrams twice a day for 30 days, then 100 milligrams every day. Of course, you should then absolutely follow up with measuring blood pressure, kidney and liver function 1 month after starting the medication, and if everything's good, then you can do it every 3 to 6 months after that. Thuốc này cyclosporin thường dùng cho ức chế miễn dịch, nhưng cho những bệnh này có thể dùng lượng thấp. Tuy nhiên, mình cần phải theo dõi huyết áp, chức năng thận và gan trước là 1 tháng sau khi bắt đầu thuốc, rồi sau đó mỗi 3 tới 6 tháng.
Now, if you do cystoscopy looking for this and you don't see any Heller-Negus lesion, you can then start them on the algorithm of just uncomplicated IC. And that includes starting behavioral or non-pharmacological treatments as listed. And then if that doesn't work, you can start then on medical oral treatment. Nếu trong bàng quang không có vết loét thì có thể điều trị như trên đây. Và nếu không có kết quả thì có thể bắt đầu uống thuốc. So talking about the medications, the first one is amitriptyline, and this is considered an antidepressant that works for IC based on the neuropathic pain relief that it can help with. For this prospective randomized controlled trial, it shows that patients who comparing amitriptyline to placebo at 4 months, patients see that there is an improvement in pain and also urge intensity. Một trong những thuốc có thể bắt đầu là amitriptyline, là thuốc chống trầm cảm, nhưng nó cũng giúp giảm bớt đau dây thần kinh. Trong nghiên cứu đây, so sánh thuốc amitriptyline với giải dược, thuốc có thể giảm đau và sức mắc tiểu gấp. Another medication is cimetidine, which is an antihistamine. And the way it works is just decreasing inflammation from mast cells. Per this article and randomized controlled trial, we see that patients can report improvement in pain and nocturia. Interestingly, there's no change in mast cells on biopsy, but there was a decrease in T cells. Thuốc thứ hai được gọi là cimetidine, thuốc giúp giảm dị ứng. Trong nghiên cứu đây, thấy rằng thuốc có thể giảm cầm đau và đi tiểu đêm cho những bệnh nhân mà uống thuốc cimetidine này. Another antihistamine is hydroxyzine, which similar mechanism of action, and studies do show that it does improve. However, for some patients, the concern is maybe this has more of a drowsiness effect instead of actually helping the bladder pain itself. So just something to keep in mind. Thuốc hydroxyzine cũng là thuốc giảm dị ứng mà nghiên cứu cũng cho thấy rằng có thể giúp giảm đau. Tuy nhiên, có thể là tại vì thuốc này làm cho bệnh nhân buồn ngủ hơn là giúp bàng quang. Another medication is called pentosan polysulfate. The other name of it is Almiron. It is an heparin-like sulfated polysaccharide that is hypothesized to repair the gag layer of the bladder urothelium. And in the study, we see that compared to placebo, Almiron can help with pain improvement and the urgency and pressure to urinate. Loại thuốc nữa là gọi là pentosan polysulfate, là thuốc giúp sửa các lớp tế bào của bàng quang. Trong nghiên cứu đây, so sánh thuốc với giải dược, các bệnh nhân cho biết rằng bớt đau và bớt mắc tiểu. However, recently we just had an FDA warning saying that Almiron can cause retinal pigmentary changes, and so they recommend eye exam 6 months after starting the medication and then monitoring patients for this. Nhưng mới đây, FDA của Mỹ cảnh báo rằng thuốc này có thể thay đổi võng mạc, nên nếu cho bệnh nhân uống thuốc này cần phải theo dõi. Of course, you can also give medications like Tylenol, ibuprofen, and opioids. Cuối cùng là uống thuốc giảm đau như Tylenol, ibuprofen hay là opioids. Now, if the medication doesn't work, we can start talking about intravesical instillations. Nếu thuốc uống không hữu dụng thì có thể bắt đầu thử thuật chọc giò bàng quang. I'm not going to list it out here, all the different things that you can use, but as you can see here, there's many options, many ways you can formulate the cocktail, so to speak. And so the one that I use is written on the bottom there, consisting of Kenalog, heparin, bupivacaine, instilling for 15 to 20 minutes once a week, and then we do it for 6 weeks. And then after that, we evaluate how the patient's doing. Quy trình này bao gồm đổ dung dịch như trình bày trên đây và giữ độ
trong một khoảng thời gian lên đến 15 tới 20 phút. Liều thuốc mà Thiên Lý dùng là viết trên đây. Now, if for some reason that doesn't work, we can now talk about procedures such as cystoscopy, Botox, or neuromodulation. Nếu chọc dò bàng quang không hữu dụng thì có thể soi bàng quang và ưu nước bàng quang, tiêm Botox hay là kích thích thần kinh. Now, cystoscopy and hydrodistension we've already discussed, but I do want to bring up the fact that if you haven't done this already in the algorithm of evaluating IC, this is a good opportunity to investigate for Hunner's lesion. Một trong phương pháp điều trị mà Thiên Lý đã trình bày là soi bàng quang và ưu nước bàng quang. Như nếu trong quá trình điều trị mà chưa kiểm tra cho vết loét thì đây là một cơ hội. The other option is to inject Botox, which is a neurotoxin that is hypothesized to help decrease inflammation with giving about 100 to 200 units. Per this study, comparing patients with hydrodistension alone with and without Botox, they showed that the pain decreased in patients with those who had Botox along with hydrodistension at all time points. Phương pháp thứ hai là tiêm bàng quang với thuốc Botox, một chất độc thần kinh mà các nghiên cứu cho biết rằng kết quả điều trị tốt hơn khi tiêm bàng quang với Botox hơn là chỉ ưu nước bàng quang. And then of course we have neuromodulation, and what the mechanism of this, of how it works, is that it interrupts the pain signaling pathway, and there are various nerves you can target. The first one of which we're going to talk about is the sacral nerve 3, which is placed as seen here. Phương pháp thứ ba là kích thích thần kinh, mà cách này có thể làm gián đoạn tín hiệu đau. Phẫu thuật này đạt đạo trình ở thần kinh xương cùng 3. Per this article, what we see here is that patients with interstitial cystitis do respond to sacral neuromodulation, so that the average pain score decreases from 5.8 to 1.6 points, which could be significant for these patients. Trong bài nghiên cứu đây, kích thích thần kinh có thể giảm bớt đau của viêm bàng quang kẽ từ gần 5.8 điểm tới 1.6 điểm. 94% có thể thấy sự cải thiện sau khi phẫu thuật. Now, the other target that you can do neuromodulation on is the prudental nerve. And there are many ways of doing the placing the implantation of the prudental nerve, including the one by Dr. Peters through the ischial-rectal technique, and also Dr. Spinelli through the transgluteal technique. Phẫu thuật khác, một chỗ khác để đạo trình để kích thích thần kinh là ở thần kinh prudental. Có nhiều kỹ thuật khác nhau như cắt của bác sĩ Peters như thấy trong hình ở giữa đây, hay là cắt của bác sĩ Spinelli như hình bên tay phải. Now, interestingly, there's a study by Dr. Peters that compares sacral versus prudental neuromodulation for patients with IC. And what he did is that he placed the lead at both sites and randomized the patients to have either one or the other first stimulated for a week, and then they would cross over to have the other lead stimulated. They then compared the symptoms and then asked patients how they did, or which lead they would prefer for permanent implantation. And what they found is that for both groups, they had great improvement in all parameters, including pain, with 77% having improvement. But those that had prudental lead placed had more improvement, so that 13 out of the 17, compared to only 4, chose to have it at the prudental nerve for their permanent implantation. Điều thú vị là nghiên cứu của bác sĩ Peters đã đạo trình ở hai nơi, thần kinh prudental và thần kinh xương cùng 3.
Mỗi đạo trình được thử nghiệm trong 7 ngày. Đầu dẫn tốt nhất được cấy vào máy phát xung. Như thế trên đây, hầu hết bệnh nhân vừa cải thiện và ngạc nhiên rằng phần đông các bệnh nhân chọn đạo trình ở Prudential để cấy ghép. Now, for some reason, if that doesn't work, then a lot of times we now have to talk about major surgery. Nếu các phương pháp đó không hữu dụng thì có thể làm phẫu thuật như là cắt nang. Now, the surgeries include simple cystectomy with urinary diversion or a supratrigonal cystectomy with augmentation. However, one thing that we have to keep in mind is that, especially in this article by Dr. Tanago, that even if you were to remove all the pelvic organs, sometimes patients can still have pelvic pain in that area. And so it's very important for us when we counsel these patients that even despite a major surgery, they may still have pelvic pain. Tuy nhiên, như theo bài nghiên cứu trên đây, cũng có bệnh nhân vẫn đau vùng xương chậu sau khi cắt nang và tử cung. Nên khi tư vấn với bệnh nhân nên nhấn mạnh rằng đau vùng chậu có thể không chấm dứt sau khi phẫu thuật. Now we're going to switch gears and talk about specifically a different topic. And this has to do with a different patient, 35-year-old who reports having to pee every 4 hours. She has nocturia ×1 with the vaginal pain that is about 5 out of 10. She does report having pain with sex, but does not have any symptoms of a urine infection with no burning sensation, negative culture, and she does empty completely. Bây giờ mình sẽ nói về một đề tài khác, một bệnh nhân 35 tuổi, phàn nàn đi tiểu mỗi 4 tiếng và tiểu đêm chừng 1 lần. Bệnh nhân này có đau vùng âm đạo, có đau khi giao hợp nhưng không buốt khi tiểu tiện. Và xét nghiệm nước tiểu vẫn âm tính. On physical exam, everything looks very normal. The only thing that is abnormal is that she does have pelvic floor tenderness in all quadrants. Khi khám sức khỏe định kỳ, tất cả đều tốt đối với bệnh nhân này, ngoại trừ đau sàn chậu. And so looking back at our different topics, we can see that for this patient, most likely she has pelvic floor dysfunction. Với bệnh nhân này, cô ta bị rối loạn chức năng cơ sàn chậu. Now, with pelvic floor dysfunction, approximately 70 to 90% of patients with interstitial cystitis have actually pelvic floor dysfunction. And there's various triggers such as stress, prior surgeries, especially in the pelvis, endometriosis, and other various triggers. Gần 70 tới 90% bệnh nhân với viêm bàng quang kẽ bị rối loạn chức năng cơ sàn chậu. Cũng có nhiều nguyên nhân gây nên như là sự căng thẳng, bị phẫu thuật trước đây, viêm bàng quang hay lạc nội mạc tử cung. Now, per the EUA, they recommend that first we start with educating the patient about their pain and what can be causing it, and then doing pelvic floor physical therapy. Dựa theo hướng dẫn của AUA, mình có thể bắt đầu bằng việc hướng dẫn bệnh nhân và bắt đầu vật lý trị liệu sàn chậu. According to this study, comparing global massage or the massage of the entire body to pelvic floor physical therapy shows that pelvic floor physical therapy can improve the pain much more than just a global massage. Theo như nghiên cứu trên đây, vật lý trị liệu sàn chậu giúp bệnh nhân bớt đau hơn so với massage cả thân thể. After that, some of the other things that the EUA mentioned is using extracorporeal shockwave therapy. And in the study for men with chronic pelvic pain, they show that with low dose, it can improve your pain. Một phương pháp khác là liệu pháp
sóng xung kích ngoài cơ thể, mà theo nghiên cứu đây có thể giúp bệnh nhân nam giới bớt đau. The other option is acupuncture. And for acupuncture, it has been shown via a Cochrane review that it can reduce pain while having very low side effects. So a great option for patients who are willing to do this. Châm cứu cũng là một biện pháp giúp các bệnh nhân, và theo nghiên cứu trên đây, châm cứu không những có tác dụng phụ ít mà cũng có thể giảm bớt đau. Another option is using trigger point injections, and what we do with that is using a template of 1, 3, 5, 6, 7, 9, and 11 o'clock. We inject bupivacaine, a local anesthetic, along with Kenalog, a steroid, into distal and proximal areas of the pelvic floor muscles to help relieve some of the pain. The question is then also, does Botox into the pelvic muscle also help? And sometimes we do that interchangeably. Một phương pháp là tiêm điểm kích hoạt. Thường Thiên Lý dùng 30 ml thuốc bupivacaine và thuốc Kenalog để tiêm vào các chỗ âm đạo như trình bày trên đây. Lastly, of course, as we talked about earlier, you can do neuromodulation for these patients at the sacral root, at the pudendal, and then also the EUA started talking about the posterior tibial, which is fascinating because it does have more afferents. So potentially that's a great way of helping these patients also. Dĩ nhiên, như mình đã nói trước đây, mình cũng có thể dùng kích thích thần kinh để chữa trị cơn đau ở những thần kinh viết trên đây. So overall, just a brief overview of interstitial cystitis and pelvic floor dysfunction and how we can treat it. But the most important things about this is that for these patients, it's very important to get a very thorough history and physical exam, because only then can we understand, is it the bladder, is it the pelvic floor that's the problem, or is it a mixture of both? And so then we can individualize the treatment plan. But there's so much more to learn, so much more research that is happening here at Cleveland Clinic and elsewhere. And we're just very excited to help really figure out better ways to treat patients with this condition. Điều rất quan trọng là phải kiểm tra rất kỹ lưỡng về lịch sử bệnh án và sức khỏe định kỳ của bệnh nhân. Bởi vì chúng ta cần biết vấn đề về bàng quang hay về sàn chậu hay là cả hai để điều trị cho đúng. Thank you so much. Again, it's a pleasure and honor to be here and speak with you. And if there's any questions whatsoever, please feel free to reach out. And I would love to take any questions. So cảm ơn các bác sĩ đã đây để nghe Thiên Lý thuyết trình. Và nếu các bác sĩ có câu hỏi, xin viết thư hay là gọi Thiên Lý, rất vui mà trả lời những câu hỏi. So nếu các bác sĩ có câu hỏi, Thiên Lý sẽ rất vui để answer. Thank you. Thank you, Dr. Lee. That was wonderful. Are there any questions? Các bác sĩ có những câu hỏi không? Dr. Nguyen? Okay, there you go. Thank you so much for great lecture. Especially you have present in English and Vietnamese and help us to understand clearly the lecture, and a lot of things, a new thing to learn from the lecture. Thank you so much. And my question is, for the interstitial cystitis, is there any difference between the itis like Asian woman or white woman or black woman?
different in the treatment approach for this patient, or you do it on the same thing, follow the guideline to every patient? Oh, so is the question do I do everything per male or female, or do I do it for every patient? Okay. So for me, it really depends, because for men, I do check their pelvic floor also through the rectum. And so I do try to rule that out. So because if it's the bladder, then absolutely, if it's truly the bladder, then it shouldn't change the management. But you know, for men and women, I do also check everything. So với câu hỏi của bác sĩ rằng nam hay nữ thiên lý cũng phải check cả cơ sàn chậu, với nếu mà đúng ra là viêm bàng quang kẽ, nên nam hay nữ cũng đều giống nhau theo cái hướng dẫn của AUA. Dạ vâng. About the pregnant, for the woman with phụ nữ có thai thì nó có liên quan như là vấn đề pelvic floor dysfunction or interstitial cystitis, chẳng hạn tiền sử mang thai của phụ nữ, history of the pregnant. I'm so sorry. Can you repeat that one more time? For the woman with a history of pregnant, is there any relation between the pregnant and the pelvic floor dysfunction and interstitial cystitis? Okay. If there's any in women who are pregnant, Yes. is there any correlation between pregnancy and interstitial cystitis? Is that right? Okay. So I wouldn't say interstitial cystitis per se, but you can think that perhaps pelvic floor dysfunction, meaning that pregnancy usually won't cause an inflammatory issue to the bladder, but patients can come in with a diagnosis of interstitial cystitis, but really it's the pelvic floor that's the issue. And because you can imagine the trauma, you know, all of that with the childbirth, that can cause the pelvic floor dysfunction. So yeah, so I would say that probably not causing interstitial cystitis, but a misdiagnosed of the pelvic floor. Nên theo câu hỏi của bác sĩ là nếu bệnh nhân mà có em bé có thể là có thể có bị viêm bàng quang kẽ không, thì đúng ra là thiên lý không nghĩ nó gây nên, nhưng mà có thể là lúc có em bé thì nó sẽ làm cho vùng cơ sản chậu nó đau, tại vì cái cơ sản chậu nó bị đau ở chỗ đó, chứ không phải là vì viêm bàng quang kẽ. Yeah. One more question. Do you have any data or experience in stem cell therapy for the IC and pelvic floor dysfunction? Stem cell therapy. Sub cell? Yeah. Do you have any experience with the stem cell therapy in treatment the IC? Sử dụng tệ bạch gốc trong điều trị IC interstitial cystitis. Yes. Yeah, we do. So I had the pleasure of having Dr. Ken Peters as my mentor, my chair during my fellowship. So for 2 years during fellowship, we definitely have a huge experience with patients with IC. And that's actually how, during one of the studies that he did, showed that patients who comes in with IC actually is really more pelvic floor. So we do a lot of this study, and we're doing kind of pushing the envelope in terms of using neuromodulation to help with these patients. So there's a lot of kind of exciting research that we're doing, both Dr. Peters along with me, and then some of the things that we're doing here at Cleveland Clinic too. So yeah, so Thiên Lý có, tại vì Thiên Lý đã có vinh dự để làm với bác sĩ Peters ở Beaumont, và bác sĩ Peters có thấy rất là nhiều các bệnh nhân mà có viêm bàng quang kẽ cũng có về cơ sản chậu. And so nên Thiên Lý có thấy rất là nhiều bệnh nhân về những mấy issues này. Dạ vâng. I mean, can we use stem cell in the treatment of the IC?
Oh, stem The cell. yeah. I don't think we've used that per se. We haven't used that as an experiment. Not to my knowledge, I haven't. I haven't used it, but it'll be interesting. Are you guys using that, or is that something that you guys are looking into? No, that's also we don't use it, but I saw some studies, so I'm want to know as your experience and all your data about the stem cell therapy. Oh, stem cell. Yeah. Personally, I don't know much about that, but maybe, we can look into that and see if it helps. Yeah. But I'm not familiar with that data, unfortunately. One more question. Do you have animal model for the interstitial cystitis? Animal model for the base study in the interstitial cystitis? Animal model. Any animal model. Yeah, animal model. Yeah. So one of the things that we were looking at is looking at the animal models for that. I'm personally not involved in any of those animal model studies, and so I can't really speak to that. But there's definitely a lot of experts out there who probably do and have looked into that. So theo Thiên Lý thì Thiên Lý không có personally làm với các thú vật về cái đó, nên Thiên Lý cũng không có thể nói về cái experiment của đó, nhưng mà cũng có rất là nhiều người mà thông minh hơn Thiên Lý mà biết về cái đó. Dạ vâng. One more question. Sometimes I wrote extension for the patient with interstitial cystitis, but how many times we repeat the hypertension for the patient, or when will we decide on the treatment option? Right. So the question was, how many times do you do hydrous extension, or when do you kind of move forward? The way I see it is that if the patients improve with the hydrous extension, then that can absolutely be something that you repeat when it happens. So don't do it regularly if the patient doesn't have symptoms, right? If they're good, don't do it. But if they do have symptoms, it is okay to go back in and see if the lesions are back. And if they are, fulgurate it and kind of go from there. If there are no lesions and you've seen lesions before, then you may say, well, they're not responding to this anymore. Therefore, you should try to start on, like, say, cyclosporin, right? So you can kind of measure, personalize the treatment that way. But in general, what we like to say is that if the patient's doing well, don't do it again, right? Because you could cause issues. So để trả lời câu hỏi của bác sĩ thì nếu mà làm uống nước bàng quang mà bệnh nhân thấy đỡ đau thì mình đừng nên làm thêm, phải không? Chỉ lúc mà bệnh nhân có những triệu chứng mà lại bị đau thì mình có thể soi bàng quang, rồi lúc đó nếu mà có vết loét thì mình có thể đốt. Nhưng nếu mà không có vết loét thì mình cũng có thể bây giờ bắt đầu nghĩ là mình bắt đầu thuốc cyclosporin để cho nó giúp. Nhưng mà thường trong y khoa thì mình nói là nếu mà bệnh nhân không đau hay không có vấn đề thì mình đừng có nên làm cái gì hết. Yeah. Cho em hỏi cái câu là mình dùng thuốc tê đó, mình tiêm vào những cái điểm 11 giờ mấy giờ như hồi nãy sơ đồ bác sĩ đã chỉ á, là mình dùng để giảm đau cấp cứu thôi, hay là nó là một cái liệu pháp điều trị, và nếu nó liệu pháp thì là từng bước như thế nào, lặp lại như thế nào ạ? Yeah, vâng. So the question is with trigger point injections,
How would you do it? Is this an emergency, or would you continue doing the trigger point injections? How you would do it, right? Okay, great question. So let me try to pull up this so you guys can all see it. So các bác sĩ thấy cái hình này không? Thấy. Okay, so the answer to that is yes, you can use that as emergency, as in if a patient comes in and they're having a lot of pain, and you think it's pelvic floor and you want to start them on physical therapy, it is okay to give them a dose of the trigger point injections, because it can make the physical therapy session easier for them. And not only that, it's also, you know, it can also be diagnostic, meaning that if the patient says, oh, my stomach really hurts, and you say, hey, the problem is your pelvic pain, let me show you, let's inject it, and your pain is gone, it tells us also that we're doing the right thing. So với câu hỏi của bác sĩ thì cũng có thể là nếu mà bệnh nhân nào mà vô mà thấy đau và mình biết là cái cơ sản chậu nó bị đau, thì mình cũng có thể điều trị lúc đó với tiêm thuốc, mà mình cũng muốn cho người ta đi physical therapy á, thì lúc mà mình tiêm thuốc á, thì nó có thể giúp cho bệnh nhân đi physical therapy nó dễ hơn. So cái cách mà mình làm á là mình làm so the way that you do is you do it proximally and distally at 1 o'clock, at 3 o'clock, at 5, at 7, at 9, and 11. So cái cách mà mình làm á, là mình tiêm thuốc ở deeper, sâu hơn và cũng gần hơn ở 1 giờ, 3 giờ, 5 giờ, 7 giờ, 9 giờ và 11 giờ. Mình không có muốn, you don't want to stick the needle too deep, because there's a study, a cadaver study, that shows that you can not, you can go beyond the muscle. You're not really getting the muscle. So, you know, in terms of the technique, we're actually going to be doing a video that we're hoping to submit to SUFU soon. So hopefully that's something we can give to everyone to use, and that could probably explain more of how we do it. So với cái phương pháp này thì cũng nếu mà Thiên Lý giải thích mà khó hiểu thì bây giờ Thiên Lý với các bác sĩ đây sẽ làm một cái video mà hopefully sẽ có thể gửi cho các bác sĩ ở Việt Nam để nếu mà nó giải thích dễ hơn. So we can have that and share that with you guys. Did that answer your question? Có giải thích đó có answer question của bác sĩ không? Good. Okay. So thank you for lessons. I have a question for you. That's when the human they go to artistic treatment, they treat the pain in the pants, and if ever some mistakes about the doctors in that and how we can clearly the diagnosis to between nghĩa là em muốn phân biệt giữa một cái viêm bàng quang kẽ và một cái bệnh lý nếu bệnh nhân có kèm theo cái triệu chứng rối loạn đi tiểu, triệu chứng đau đi tiểu nhưng lại có đau cả san chậu nữa, thì làm sao mình có thể phân biệt được? Và những bệnh nhân này thông thường họ sẽ tới đầu tiên là tới khoa sản chứ thường là ít khi họ tới khoa ngoại tiết niệu. So just to clarify, you're asking how to differentiate between patients with interstitial cystitis and pelvic floor dysfunction, is that right?
có phải là biết về cách phân biệt về bệnh nhân với viêm bàng quang kẽ với đau cơ sàn trậu phải không? Đúng không? Cái đó có phải là cái câu hỏi không? Yes. Okay. So when you're doing a physical exam, the one thing that is very important is the physical exam, right? So when you're palpating at various areas, when you're going at 1 o'clock, 3 o'clock, 5, 7, 9, 11, you're hitting the muscle. So if they have any pain, and it should be very nice and soft, if they have any pain, they probably have pelvic floor dysfunction. When you're going right at 12 o'clock, that's the bladder. And so they may say that they feel an urge to urinate and pressure, but if they have pain, then that can tell you that maybe that's something that has to do with the pain. Now, it could be the urethra, but sometimes you're hitting the bladder. So để cô trả lời câu hỏi của bác sĩ, thì lúc mà mình khám bệnh nhân á, thì rất là quan trọng, tại vì nếu mà mình bỏ mình ấn ở trong âm đạo mình nó thấy đau ở 1 giờ, 3 giờ, 5 giờ, 7 giờ, 9 giờ, 11 giờ, thì cái đó là cái đau cơ sàn trậu. Nếu mà ngay ở 12 giờ thì cái đó là bàng quang, nên mình cũng có thể nói là nếu mà nó đau ở nhiều chỗ khác nhau như vậy á, thì mình mới biết là cái này. And again, it can be that you can have both. So you can have pelvic floor dysfunction and interstitial cystitis. And dĩ nhiên là có thể là bệnh nhân có thể cả hai, đúng không? Có thể đau cơ sàn trậu với viêm bàng quang kẽ. And so you kind of have to do the workup, and it's not easy. These patients are complicated, but when you just start with that physical exam, that can give you some clues. So mấy bệnh nhân này không có dễ mà mình phân biệt được đâu. Nhưng mà nếu mà bắt đầu với mình kỹ lưỡng về cái khám các bệnh nhân thì có thể nó giúp mình biết. Did that help? Đôi khi thêm một số triệu chứng chẳng hạn của OAP chẳng hạn, như bàng quang hoặc chẳng hạn, overactive leg, thì mình điều trị những bệnh nhân này. Mình có sử dụng những cái thuốc để mà sử dụng điều trị OAP kết hợp hay không? I'm sorry, bác sĩ Nguyễn, you were breaking up. Bác sĩ lặp lại được không? When the patient have intestinal cystitis combined with the OAP, so should we treat with OAP together or different? So from the reason why patients, there's more that's nuanced, because with interstitial cystitis, especially Hunter's lesion, the bladder can be a lot smaller, right? And because it's smaller, it can cause symptoms like going to the restroom often, not being able to, getting up in the middle of the night to pee. So sometimes those symptoms seem like it's OAB, but it's the interstitial cystitis. So if you treat the interstitial cystitis, sometimes that helps. But then it's not wrong to give them some of that medication because it can help. So để trả lời câu hỏi của bác sĩ, thì cũng có nhiều lúc các bệnh nhân này có thể cái dung dịch sorry, I forgot the word. Dung dịch cái capacity nó có thể ít hơn. And so a lot of times nếu mà như vậy thì mình có thể cho thuốc OAB để giúp cho các bệnh nhân này cũng không có sai. Yeah. Nhưng mà nếu mà có giống như mấy cái vết luet thì dĩ nhiên mình phải châm hay là mình bỏ thuốc trong đó, chứ không có nên cứ cho thuốc OAB thôi. Yeah. Bác sĩ Lý có trình chiếu một cái trường hợp bệnh nhân nữ 35 tuổi với cái đau khi quan hệ, thì đối với những trường hợp này thì bác sĩ Lý điều trị như thế nào? I'm so sorry. You In the lecture, you 1K 35
in your you present one case, the patient 35-year-old Mhm. with the pain, right? So with this case, what will you treat for the patient? What the treatment option for the patient? Mm. So the question is, with the patient 35-year-old with a pelvic floor dysfunction, what would I do to treat for the patient, correct? Okay. Right. So the first and easiest thing, and per the AUA or EUA too, I would tell them about what's going on, because a lot of times patients don't know that it's their pelvic floor that's dysfunctional. They think it's their stomach, they think it's their bladder, they think it's a variety of things. So just telling them and educating them is number one key important. But then after that, I would do the least aggressive or most conservative, which is pelvic floor physical therapy, because patients can see a lot of help with that. And it empowers them because they can also learn how to do it themselves at home. And so if that is all they need, then that's all you got to do. You don't need to start with trigger point injections or anything like that, more invasive things. So I would start with that. So để trả lời bác sĩ thì nếu mà với bệnh nhân mà 35 tuổi bị đau cơ sàn chậu thì thiên lý sẽ bắt đầu để thứ nhất là phải giải thích cho các bệnh nhân biết, tại vì nhiều lúc bệnh nhân không có biết là cái đó cái cơ sàn chậu nó bị dysfunctional. Người ta có thể bệnh nhân nghĩ là ô cái bụng hay cái bàng quang hay cái này cái nọ, nên nếu mà mình giải thích cho bệnh nhân là step đầu tiên để cho bệnh nhân biết. Thứ hai nữa là thì lý cũng sẽ gửi bệnh nhân đi làm physical therapy để cho lúc đó, nhiều lúc sau đó thì các bệnh nhân sẽ thấy rằng bớt giảm đau rất là nhiều. Rồi nếu mà không có nếu mà đó không có giúp thì mình mới nói để về tiêm cơ sàn chậu với thuốc anesthesia and stuff like that. Yeah. Okay. If we don't have any question, but if we have any, it's okay. I will send you to email and. Absolutely, I'll be happy to answer any and all questions. And you know, again, I'm so excited to meet my colleagues over in Vietnam and just to have this great discussion. So I hope that we continue this relationship, and feel free to absolutely reach out anytime. Thank you so much for your lecture today and your time. Anytime. You're welcome. All right. Thank you. Thank you so much for your well-organized. Yes, thank you, Dr. Nguyen. All right, and I will be sending this recorded lecture to you and all the registered participants. So. Wonderful. Thank you, Ashley, for your help. I appreciate it. All right, thank you. You guys, you have a good evening, and Dr. Nguyen, you guys have a good rest of your day. All right, take care. Bye, guys.